Monaco nhỏ xíu lại đang là có tuổi thọ cao nhất hành tinh, Nhật Bản lại chỉ xếp thứ 2. Ai chẳng muốn biết bí quyết trường sinh của họ. Nhưng bí mật trường sinh ở đây không phải là giàu có hay ăn sang, mà là một thói quen cực kỳ bất ngờ, ai cũng làm được. Đừng bỏ lỡ, vì bạn sẽ muốn thử ngay sau khi biết. Tôi là Dr. Minions, thạc sĩ bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu. Bạn đã sẵn sàng để khám phá bí mật này chưa? Nếu bạn đang bận, hãy lưu video lại để xem sau nhé. Theo các báo cáo mới nhất từ WHO, Liên Hợp Quốc, Monaco hiện đang dẫn đầu thế giới về tuổi thọ với mức trung bình 86,5 đến 89,8 tuổi. Điều đáng chú ý là có sự khác biệt nhỏ giữa các nguồn thống kê khác nhau, nhưng Monaco luôn giữ vị trí số 1. Ngay sau Monaco là Hồng Kông với tuổi thọ trung bình 84,6 đến 85,8 tuổi. Tiếp theo là Nhật Bản với 84,8 đến 85,2 tuổi. Singapore đứng thứ tư với 83,9 đến 86,7 tuổi. Bí quyết của Monaco bao gồm chế độ ăn Địa Trung Hải. Monaco hưởng lợi từ vị trí địa lý ven Địa Trung Hải với chế độ ăn giàu dầu ô liu, hải sản, rau củ tươi, các loại hạt và ngũ cốc nguyên hạt. Nghiên cứu năm 2022 trên Journal of Nutrition, Health and Aging cho thấy các quần thể tuân thủ chế độ ăn Địa Trung Hải có xu hướng sống lâu hơn và khỏe mạnh hơn. Chế độ ăn Địa Trung Hải có tác dụng giảm huyết áp tâm thu và tâm trương, ngăn ngừa các sự kiện tim mạch, giảm nguy cơ tử vong sau nhồi máu cơ tim, giảm nguy cơ béo phì, tác dụng phòng chống ung thư, lợi ích cho sức khỏe xương, viêm khớp dạng thấp và các bệnh thoái hóa thần kinh. Hệ thống y tế xuất sắc. Monaco có hệ thống y tế do nhà nước tài trợ xuất sắc cùng với thu nhập cao cho phép người dân tiếp cận dịch vụ y tế tốt nhất. Môi trường ít căng thẳng. Với hơn 30% dân số là triệu phú, Monaco có mức độ căng thẳng thấp và chất lượng cuộc sống cao. Còn Nhật Bản, đất nước nổi tiếng sống thọ thì sao? Bí quyết của họ là gì? Từ những năm 1960, khi ánh đèn đang mờ dần trên chiến trường, cũng là lúc một cuộc chiến khác vừa bắt đầu. Chính phủ Nhật Bản đã phát động một cuộc cách mạng thầm lặng, một cuộc chiến toàn dân chống lại kẻ thù vô hình nhưng đầy nguy hiểm, đó là tăng huyết áp. Họ nhận ra rằng con quái vật thực sự không phải là nghèo đói hay chiến tranh, mà chính là muối, thứ mà họ đã yêu mến trong hàng thế kỷ. Đó là một thời kỳ kỳ diệu. Khi tôi, Dr. Minions, lần đầu đọc về câu chuyện này, tôi cảm thấy như đang xem một bộ phim hành động kinh điển. Trước đó, người dân miền Bắc Nhật Bản có thể tiêu thụ tới 20 đến 30 gram muối mỗi ngày, một con số kinh hoàng mà ngay cả tôi, với tư cách là bác sĩ, cũng phải giật mình. Để bạn hình dung, đó là lượng muối tương đương với 5 đến 6 muỗng cà phê mỗi ngày. Tại sao lại có sự khác biệt kỳ lạ như vậy? Ở vùng Tohoku phía Bắc, khí hậu khắc nghiệt buộc người dân phải bảo quản thực phẩm bằng muối để qua đông. Họ ăn cá muối, rau muối, thậm chí cả cơm cũng nấu với nước có vị mặn. Trong khi đó, ở vùng Kinki và Chugoku miền Nam, lượng muối chỉ khoảng 14 đến 17 gram trên ngày, vẫn cao nhưng nhân đạo hơn nhiều. Muối, natri khi vào cơ thể sẽ thực hiện một màn kịch đầy tàn khốc. Natri giữ nước, làm tăng thể tích tuần hoàn, tăng áp lực thẩm thấu, kích hoạt hệ thần kinh giao cảm và gây co mạch khủng khiếp. Nghiên cứu mới nhất cho thấy natri không chỉ tác động trực tiếp lên mạch máu mà còn kích hoạt các kênh NAX trong não, những cảm xất natri đặc biệt ở vùng não không có hàng rào máu não. Khi natri tăng cao trong dịch não tủy, nó kích hoạt hệ giao cảm, tăng nồng độ uabain nội sinh, một chất có thể gây co mạch mạnh mẽ. Chính phủ Nhật đã thực hiện một cuộc cách mạng đích thực. Họ không chỉ giáo dục người dân mà còn tổ chức các chiến dịch đo huyết áp cộng đồng khắp nơi, từ thành thị đến nông thôn. Họ thay đổi chính sách thực phẩm, khuyến khích sử dụng tủ lạnh thay vì việc muối chua, phát triển hệ thống giao thông để vận chuyển thực phẩm tươi sống. Kết quả ra sao? Lượng muối trung bình giảm 3,8 gram mỗi ngày và tỷ lệ tử vong do xuất huyết não đã giảm mạnh từ những năm 1970. Vậy chế độ ăn của họ thì sao, bác sĩ? Bạn đã nghe về con quay dinh dưỡng của Nhật Bản, một thiết kế rất khác với kim tự tháp dinh dưỡng phương Tây. Nó trông như một chiếc con quay truyền thống đang quay, với các tầng thực phẩm được sắp xếp từ trên xuống theo mức độ khuyến nghị tiêu dùng. Đáy của con quay là ngũ cốc, cơm, mì, bánh mì, chiếm 5 đến 7 phần mỗi ngày. Tiếp theo là rau củ với 5 đến 6 phần, rồi đến mịt và bà cá với 3 đến 5 phần. Và trên đỉnh là sữa và trái cây với 2 phần. Điểm đặc biệt là gì? Tỷ lệ thịt đỏ rất thấp, nhưng lượng cá và các sản phẩm từ đậu nành như đậu phụ, tương miso thì rất cao. Cá cung cấp omega 3, EPA và DHA, những axit béo thiết yếu giúp giảm viêm, cải thiện chức năng nội mô mạch máu và bảo vệ tim mạch. Người Nhật tiêu thụ 140 pounds cá một năm, tức khoảng 63,5 kg, trong khi người Mỹ chỉ 15 pounds, 6,8 kg. Họ uống trà xanh không dưa hàng ngày, một nguồn cung cấp catechin dồi dào, chất oxy hóa cực mạnh. Nghiên cứu cho thấy catechin có thể bảo vệ da khỏi tia UV, chống lão hóa và giảm nguy cơ ung thư.
Về cơ bản, đó là một chế độ ăn ít chất béo bão hòa, ít muối, giàu phong phi và chất oxy hóa. Một nghiên cứu từ Trung tâm Y tế và Sức khỏe Quốc gia Tokyo cho thấy những người tuân thủ chế độ ăn này có nguy cơ tử vong thấp hơn 15%. Và còn một bí mật còn thâm sâu hơn nữa từ Okinawa, một trong những vùng xanh huyền thoại của thế giới. Ở đó, người ta sống theo một câu thần chú 2.500 năm tuổi của Khổng Tử, Hara Bachibu, chỉ ăn đến khi no 80%. Đây chính là phương pháp làm chai bin có chủ đích mà tôi hay nhắc đến. Việc tự nguyện cắt giảm khoảng 10 đến 15% lượng calo hàng ngày đã được khoa học chứng minh là kích hoạt các gen trường sinh, làm chậm quá trình lão hóa ở cấp độ tế bào. Nghiên cứu của nhà bí hóa học Clive Mackay tại Cornell University từ những năm 1930 đã chứng minh việc hạn chế calo có thể kéo dài tuổi thọ ở động vật. Người Okinawa không ăn cho sướng miệng, họ ăn để nuôi dưỡng cơ thể. 90% khẩu phần của họ là thực vật, đặc biệt là khoai tây tím, một siêu thực phẩm chứa đầy anthocyanin, một chất ống sự hóa mạnh mẽ. Họ tiêu thụ dưới 1% cá, thịt và sản phẩm từ sữa, chủ yếu là rau củ và các loại đậu. Hara Bachibu không chỉ là thói quen ăn uống mà là một triết lý sống. Nó có nguồn gốc từ triết lý Phật giáo và Khổng Tử, nhấn mạnh sự điều độ và tôn trọng cơ thể. Người Okinawa tin rằng cách ăn này duy trì sự cân bằng hoàn hảo giữa nhu cầu dinh dưỡng và khả năng tiêu hóa của cơ thể. Kết quả của việc thực hành này thật đáng kinh ngạc. Người Okinawa có tuổi thọ trung bình cao nhất thế giới, với tỷ lệ bệnh tim thấp hơn 6 đến 12 lần, ung thư cận đại lượng thấp hơn 2 đến 3 lần, ung thư tiền liệt tuyến thấp hơn 7 lần và ung thư bú thấp hơn 5,5 lần so với Mỹ. Họ có chỉ số BMI từ 18 đến 22 so với 26 đến 27 ở Mỹ và tiêu thụ 1.800 đến 1.900 calo một ngày so với 2.200 đến 3.300 calo ở Mỹ. Nghiên cứu của nhà khoa học Yoshida Iwase đã phát hiện ra rằng những người sống trên 100 tuổi mà không bị sa sút trí tuệ thường thực hành Hara Bachibu. Việc ăn chỉ đến khi no 80% giúp giảm stress oxy hóa, giảm viêm trong cơ thể và cải thiện các chỉ số thần kinh ở người cao tuổi. Bí quyết này không chỉ giúp kiểm soát cân nặng mà còn cải thiện tiêu hóa. Khi dạ dày không hoàn toàn đầy, nó có thêm không gian để thực hiện quá trình tiêu hóa nhanh hơn và hiệu quả hơn. Ngược lại, nếu ăn no 100%, dạ dày bị căng ra và cần nhiều thức ăn hơn để có cảm giác no. Tuy nhiên, thách thức lớn nhất hiện nay là sự xâm nhập của thức ăn nhanh phương Tây. Thế hệ trẻ Okinawa ngày nay không còn gặt hái được lợi ích sức khỏe từ chế độ ăn truyền thống. Điều này cảnh báo chúng ta rằng lối sống hiện đại đang đe dọa những truyền thống quý báu về sức khỏe. Vậy đó, Nhật Bản đã chứng minh rằng có thể thay đổi vận mệnh sức khỏe của cả một dân tộc thông qua giáo dục, chính sách công cộng và quyết tâm của từng cá nhân. Tỷ lệ tử vong do đột quỵ đã giảm 70% trong 30 năm, tỷ lệ tử vong do bệnh tim giảm 20%. Đó là một kỳ tích y tế công cộng mà thế giới nên học hỏi. Và nếu các bạn chưa biết cách giảm mỡ máu mà không cần dùng thuốc, click vào đường link video này.